Kính chào quý vị khán giả, chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với chương trình Năng lượng và cuộc sống 2023. Xin được cảm ơn Tổng công ty khí Việt Nam, công ty cổ phần BVGas và công ty cổ phần lọc hóa dầu Bình Sơn đã đồng hành cùng với chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Thưa quý vị, là nước nông nghiệp với nhiều tiềm năng về năng lượng sinh khối, Việt Nam đã và đang nỗ lực nâng cao tỷ trọng sinh khối trong sản xuất điện năng, và bằng chứng có thể thấy đó là chính phủ đã ban hành rất nhiều những cơ chế và chính sách khuyến khích phát triển điện sinh khối nhằm thúc đẩy tư nhân đầu tư vào lĩnh vực này. Thưa quý vị thân mến, và trong chương trình ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng bàn luận kỹ hơn về vấn đề này và cùng gặp gỡ với chị Đỗ Minh Tâm, cố vấn năng lượng dự án năng lượng sinh học, chương trình hỗ trợ năng lượng GIZ. Vâng, xin được chào chị và cảm ơn chị đã nhận lời tham gia vào chương trình ngày hôm nay ạ. Xin chào MC Kim Thảo, xin chào các quý vị khán giả. Thưa quý vị, trước khi chúng ta cùng bàn luận sâu hơn về những vấn đề của chủ đề này thì xin mời quý vị sẽ cùng theo dõi một đoạn clip ngắn ngay sau đây. Mệt thế này. Đến chán với cái vợ chồng ông Hải em ạ. Cứ cãi nhau lại lôi anh ra làm trọng tài. Cãi nhau cái chuyện gì mà lại bắt anh làm trọng tài thế? Anh uống nước đi. Thì đấy thì năng lượng xanh, năng lượng lâu đấy. Dở hơi à mà đi tranh cãi những cái vấn đề vĩ mô ấy. Anh cũng nói y như em đấy. Anh, thế tiện đây cho em hỏi nhá. Rác thải có phải là năng lượng sinh khối không? Đúng rồi, nó là năng lượng sinh khối em. Nhưng mà nó là năng lượng sinh khối ở thể rắn. Em hiểu nôm na như này này, nó là các chất hữu cơ và sẽ giải phóng năng lượng qua quá trình đốt cháy. Ví dụ như là rác này, cỏ khô này, gỗ này và các cái chất thải của động vật. Nhưng mà anh thấy loại hình này vẫn chưa thực sự phát triển như tiềm năng đang có của mình em ạ. Lý do gì mà mình lại chưa phát triển được? Nếu như mà nhà nước mà không làm được thì kêu gọi đầu tư của tư nhân, em nghĩ là vẫn ok mà. Nhưng mà với chính sách quản lý như hiện nay thì chưa đủ hấp dẫn các nhà đầu tư trong lĩnh vực này. Phải có cách nào chứ? Chả lẽ lại cứ để phí phạm thế hả anh? Nói chung, để thúc đẩy điện sinh khối thì chúng ta nên xem xét lại cơ chế chính sách và cần phải có một sự vào cuộc của các bộ, ngành và đặc biệt là Bộ Công Thương, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn em ạ. Mà cũng lạ thật đấy, hôm nay tự nhiên em lại quan tâm mấy vấn đề này, làm anh cũng không dừng được đấy. Em thấy hay mà. Thế giới có nhiều quốc gia phát triển năng lượng sinh khối mà mình đáng phải học tập, ví dụ như là Đức em ạ. Ngày đầu đến năm 2035 thì quốc gia này đặt mục tiêu là 100% năng lượng tiêu thụ đến từ các nguồn tái tạo đấy. Họ cũng giúp Việt Nam nhiều trong việc phát triển năng lượng sinh khối và thúc đẩy hợp tác công nghệ cũng như nghiên cứu, phát triển giữa các bên liên quan thuộc lĩnh vực này đấy em ạ. Thế này thì chẳng mấy mà Việt Nam mình sánh vai cùng với các cường quốc Nam Châu về cái lĩnh vực này anh nhỉ? Thì cứ mơ đi, còn anh Thuế đâu. Thế cho nên là hôm nay con vịt quay của em mua là có lý do chính đáng. Ôi ôi, chết. Thế thì bao nhiêu công sức tập luyện của anh là đổ sông đổ biển hết à? Nghĩ cũng tội, nhưng mà thôi cũng kệ. Chị có thể chia sẻ thêm về tiềm năng cũng như là tình hình hiện tại phát triển năng lượng sinh khối ở nước ta không ạ? Về hiện trạng phát triển năng lượng sinh khối ở Việt Nam thì cái tổng công suất lắp đặt có khoảng hơn 350 MW. Tuy nhiên thì nó cũng hơi khiêm tốn bởi các nhà máy điện sinh khối thường là đi kèm với cả các nhà máy sản xuất đường. Thế nên là họ chỉ vận hành tầm khoảng 5 đến 6 tháng một năm, nó phụ thuộc vào cái vụ mía. Còn một số các nhà máy điện sinh khối mà sử dụng nguyên liệu riêng lẻ thì hiện tại vẫn chỉ mới là được bổ sung quy hoạch, chưa có một cái dự án nào đã được đấu nối lưới điện. Cái việc phát triển khiêm tốn này thì một phần nguyên nhân là liên quan đến cái nguồn cung nguyên liệu thì nó chưa được ổn định, và nó còn phụ thuộc rất là nhiều yếu tố liên quan đến về mặt địa lý, về mặt mùa vụ. Trong thời gian tới thì tôi nghĩ là về cái vấn đề an ninh năng lượng rất là quan trọng. Thì theo như quý vị đã thấy là trong thời gian vừa qua thì cái giá nhiên liệu trên thế giới nó có rất là nhiều biến động, về giá than, giá dầu. Thế nên là cái việc mà Việt Nam đã từ một nước xuất siêu chuyển sang một nước nhập siêu than từ nước ngoài thì cũng là một cái vấn đề đáng báo động và đặt ra giải pháp liên quan đến việc là tự chủ cái nguồn cung nguyên liệu ở trong nước. Thì điện sinh khối cũng là một trong những cái giải pháp góp phần thực hiện đa dạng hóa cái cơ cấu lắp đặt của hệ thống điện. Và tôi cũng quan sát trong thời gian gần đây, bên cạnh những cái ứng dụng trong việc phát điện thì sinh khối cũng rất là được quan tâm và sử dụng trong việc phát nhiệt, cụ thể là trong các lò hơi công nghiệp của các nhà máy. Ví dụ như là các tập đoàn, các nhà máy sản xuất như ngành dệt may
thì có rất là nhiều sáng kiến liên quan đến việc chuyển đổi lò hơi trong quá trình sản xuất, thì để nhằm tiết kiệm năng lượng, giảm phát thải khí nhà kính và tiết kiệm nguồn nước. Và bên cạnh đó thì cái ứng dụng của sinh khối, tức là cái tro trấu sau khi để đốt, phát điện và phát nhiệt, thì còn có thể là được sử dụng để sản xuất silica. Có rất là nhiều ứng dụng trong việc ví dụ như là sản xuất các thiết bị y tế thì nhựa. Và tôi cũng thấy là đây cũng là một trong những cái nỗ lực đáng ghi nhận của các nhà máy sản xuất trong việc góp phần giảm phát thải khí nhà kính và tăng cái giá trị cho chuỗi ngành nông nghiệp của Việt Nam. Dạ vâng, thưa chuyên gia, thì điện sinh khối được coi là có vai trò rất là quan trọng trong quá trình chuyển đổi năng lượng bền vững ở nước ta, và điều này cũng thể hiện rất rõ trong quy hoạch điện 8. Quan điểm của chuyên gia về vấn đề này như thế nào ạ? Theo tôi thì quy hoạch điện 8 được Thủ tướng Chính phủ đã ban hành vào tháng 5 vừa rồi thì đã ghi nhận rất là nhiều cái sự đổi mới sáng tạo, nhấn mạnh cái tầm quan trọng của phát triển năng lượng tái tạo và cụ thể là phát triển năng lượng sinh khối tại Việt Nam. Tận dụng được cái phế phụ phẩm của ngành nông nghiệp, lâm nghiệp, chế biến gỗ trong việc phát điện nhằm đảm bảo cái tính an ninh năng lượng quốc gia. Và bên cạnh đó thì một trong những cái giải pháp mà tôi thấy cũng rất là tham vọng, đó là việc cân nhắc về chuyển đổi nhiên liệu cho các nhà máy nhiệt điện than, đồng đốt với cả sinh khối, ammoniac cho những cái nhà máy mà đã vận hành trên 20 năm. Thì tôi đánh giá là những cái thay đổi mang tính chiến lược và ghi nhận được những cái sự nỗ lực của chính phủ trong việc đưa ra những cái chính sách, những cái cơ chế khuyến khích trong việc phát triển năng lượng tái tạo, giảm phát thải khí nhà kính và thực hiện những cái cam kết hướng tới đạt được net zero vào năm 2050. Dạ vâng ạ. Thưa chuyên gia, mặc dù là chúng ta đang được ưu tiên phát triển, tuy nhiên là trên thực tế thì việc phát triển điện sinh khối còn rất là khiêm tốn, và đặc biệt là sự tham gia của các nhà đầu tư tư nhân. Vậy thì chuyên gia có thể chia sẻ thêm lý do vì sao lại có tình trạng này không ạ? Về mặt chính sách thì điện sinh khối thì cũng đã có được sự quan tâm của chính phủ từ nhiều năm nay, và cụ thể là cái giá mua điện ưu đãi, giá FIT thì cũng đã được ban hành từ những năm 2014. Thì tuy nhiên đến nay, gần 10 năm phát triển thì tôi thấy là cái cơ chế khuyến khích nó chưa thực sự là hấp dẫn. Về giá điện thì tôi nghĩ là giá FIT có thể tăng hơn để có thể thu hút được cái sự quan tâm của nhà đầu tư. Với góc nhìn của nhà đầu tư thì họ cần được thấy được cái sự chứng minh của tính hiệu quả về mặt kinh tế của dự án để họ có thể bỏ vốn đầu tư vào dự án. Tuy nhiên là cái giá mua điện hiện tại cũng chưa thực sự là hấp dẫn cho lắm. Hiện tại thì các nhà máy điện sinh khối mà đang hoạt động thì thường là phát triển cùng với cả các nhà máy đường. Họ sản xuất ép mía, sản xuất đường, thì bên cạnh đó thì cái bã mía có thể được tận dụng để dùng để phát điện sinh khối. Thì còn hiện tại thì chưa có một cái nhà máy điện sinh khối riêng biệt nào được phát triển. Thế nên là tôi nghĩ là đấy là một trong những cái rào cản lớn nhất. Bên cạnh đó thì một cái đặc tính của các nhà máy điện sinh khối là nó còn phụ thuộc vào cái nguồn nguyên liệu. Ví dụ như là viên nén gỗ hay là tro trấu, bã mía. Thế nhưng mà cái nguồn nguyên liệu này thì phải mua, và nó có đặc tính là phân tán nhỏ lẻ, có tính đặc tính mùa vụ. Thế nên là đây là cái thách thức trong việc mà thu gom, vận chuyển nguyên liệu để phục vụ cho các nhà máy điện sinh khối. Vâng, vậy thì chúng ta cần làm gì để chúng ta có thể thu hút đầu tư tư nhân trong việc phát triển năng lượng sinh khối để đạt tới mục tiêu mà như chị nói, đó là net zero vào năm 2050 ạ? Theo tôi thì có rất là nhiều nhóm giải pháp để mình có thể thúc đẩy phát triển điện sinh khối tại Việt Nam. Thứ nhất là liên quan đến về mặt chính sách. Thì bên cạnh những cái cơ chế chính sách đã có thì chính phủ có thể cân nhắc thêm về việc nâng cái giá FIT lên. Và đồng thời với chương trình hỗ trợ năng lượng GIZ của chúng tôi thì chúng tôi cũng đã cùng phối hợp với cả Bộ Công Thương để xây dựng cái sổ tay hướng dẫn đầu tư điện sinh khối. Trong cái cuốn sổ tay thì có đầy đủ các bước, các quy trình, thủ tục, rồi các văn bản hướng dẫn cho các chủ đầu tư để có thể là hiểu được từng bước của các giai đoạn phát triển dự án. Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng có hướng dẫn về những cái biểu mẫu để làm giúp cái quá trình đầu tư nó được dễ dàng hơn cho các chủ đầu tư. Thứ hai thì liên quan đến việc nâng cao năng lực. Thì do những cái đặc thù của cái nhà máy điện sinh khối thì
tôi cũng thấy là các bên liên quan, cụ thể ở đây là về các kỹ sư tư vấn cho nhà máy hay là các chủ đầu tư, cả các bên tổ chức tài chính tín dụng cũng cần phải hiểu được cái đặc tính đó để có thể là đánh giá được cái tính khả thi của dự án. Thế thì trong khuôn khổ của dự án năng lượng sinh học thì chúng tôi cũng có triển khai những cái khóa tập huấn nâng cao năng lực cho các bên liên quan để hiểu và đánh giá được dự án, để đảm bảo cái doanh thu, quản trị rủi ro, đảm bảo cái tính kinh tế của dự án. Và cái khía cạnh thứ ba tôi cũng muốn đề cập ở đây là liên quan đến cái tiếp cận vốn. Thế thì do những cái đặc thù như thế mà Việt Nam thì cũng đã tham gia cái cam kết tuyên bố chính trị liên quan đến chuyển dịch năng lượng công bằng ZP. Thì bên cạnh đó thì các nước phát triển thì cũng đã có những cái cam kết cung cấp tài chính cho các dự án năng lượng của Việt Nam. Thế thì đây cũng là một trong những cái nguồn tín dụng mà chúng ta cần phải tận dụng. Thế thì cái việc làm thế nào để chúng ta tiếp cận được các nguồn vốn này, rồi thúc đẩy cái hợp tác công tư trong việc phát triển các dự án năng lượng và cụ thể là dự án điện sinh khối thì cũng là một trong những cái cách thức mà chúng ta cần phải tận dụng để góp phần thực hiện hóa được cái quy hoạch điện 8. Dạ vâng ạ, như chị vừa mới chia sẻ thì có những nước đang đi đầu cũng như là phát triển trong việc đó là đầu tư vào năng lượng sinh khối. Thì chị có thể chia sẻ cụ thể hơn về các quốc gia đó, cũng như là ở những quốc gia đó thì chúng ta có thể học hỏi được những cái kinh nghiệm gì ở họ không ạ? Thì ví dụ như là theo kinh nghiệm của Đức thì Đức là một trong những cái quốc gia tiên phong trong việc phát triển năng lượng tái tạo. Và cụ thể là họ đã có cái luật năng lượng tái tạo từ những năm 2000. Và khi đó thì là cái thị trường nó cũng đang còn non trẻ, thì họ có cái giá điện mua điện ưu đãi, giá FIT. Giá của năm 2000 đã là 7,1 đến 8,3 cent Mỹ cho 1 kWh. Thế thì đấy là một trong những cái chính sách mà chính phủ có thể hỗ trợ cho việc phát triển năng lượng, cụ thể là dự án điện sinh khối ở giai đoạn đầu. Và khi mà thị trường đã chín mùi thì họ chuyển sang cơ chế đấu giá. Thì cái việc đó thì đã góp phần thúc đẩy cái việc tận dụng những cái phế phụ phẩm nông nghiệp, lâm nghiệp phục vụ cho mục đích phát điện và đảm bảo an ninh năng lượng quốc gia. Thì với một số các quốc gia mà có cái điều kiện khá là tương đồng ở Việt Nam như là ở trong khu vực ASEAN chẳng hạn, thì họ cũng đã có những cái giá FIT khá là cao so với cả cái mức giá của Việt Nam đang áp dụng, ví dụ như là Malaysia hay Thái Lan. Và điều này thì nó sẽ góp phần thúc đẩy không chỉ là cái phát triển cái ngành điện mà đồng thời là cái cú hích cho cả phát triển ngành nông nghiệp nữa. Và theo như quý vị đã thấy thì trong những năm vừa qua thì cái xu hướng chuyển đổi nhiên liệu, giảm sự phụ thuộc vào nhiên liệu hóa thạch và tăng sử dụng năng lượng tái tạo thì có rất là nhiều quốc gia và những cái công ty tập đoàn toàn cầu đã áp dụng cái chuyển đổi từ sử dụng nhiên liệu than, dầu sang sử dụng sinh khối, tức là tận dụng phế phụ phẩm nông nghiệp, lâm nghiệp mình có để góp phần thực hiện giảm phát thải khí nhà kính. Thì tôi cũng thấy là cái nguồn viên nén gỗ ở Việt Nam cũng đã được rất là nhiều nước quan tâm, và do đó thì cái số liệu xuất nhập khẩu liên quan đến viên nén gỗ xuất khẩu sang một số thị trường như là Hàn Quốc hay Nhật Bản cũng rất là cao. Thế nên là bài toán bây giờ đặt ra là mình cần có những cái cơ chế khuyến khích cho phát triển điện sinh khối trong nước để tận dụng cái nguồn viên nén gỗ rồi các phế phụ phẩm nông nghiệp trong nước hơn, hay là sẽ để cái nguồn đấy nó chảy sang nước ngoài. Dạ vâng, xin được cảm ơn những chia sẻ rất hữu ích đến từ chị. Thưa quý vị thân mến, và như vậy thì thời lượng dành cho chương trình của chúng tôi đến đây cũng đã hết. Một lần nữa Kim Thảo xin được gửi lời cảm ơn tới Tổng Công ty Khí Việt Nam, Công ty Cổ phần BVGas đã đồng hành cùng với chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình lần sau. Mặc dù thị trường dầu thô còn nhiều biến động, tình hình địa chính trị ở một số nơi trên thế giới còn phức tạp, nhưng thời gian qua, nhà máy lọc dầu Dung Quất luôn hoạt động ở công suất cao, trung bình đạt 106 đến 108%. Sản lượng sản xuất 6 tháng đầu năm đạt 128% kế hoạch 6 tháng đầu năm, tương đương 3.546 triệu tấn sản phẩm. Sản lượng tiêu thụ 6 tháng đầu năm đạt 126% kế hoạch 6 tháng đầu năm, nên đã góp phần tăng doanh thu và tăng lợi nhuận cho ngành dầu khí nước nhà. Để làm được điều này, nhà máy đã áp dụng nhiều giải pháp đột phá, sáng tạo, phát huy sáng kiến cải tiến kỹ thuật, nghiên cứu ứng dụng khoa học công nghệ tiên tiến vào quá trình sản xuất kinh doanh. Đặc biệt, với hàng loạt các giải pháp như nâng cao công suất vận hành các phân xưởng,
CDU, KTU, NHT, RFCC đã giúp công suất của nhà máy tăng cao, tăng khối lượng sản phẩm cung ứng ra thị trường, góp phần ổn định thị trường xăng dầu trong nước.